Bạn yêu quý, hãy ngồi thoải mái nhất có thể. Thả lỏng cơ thể để cho toàn bộ cơ thể được nghỉ ngơi. Bạn có thể ngồi ở bất kỳ tư thế nào. Có thể ngồi dựa lưng vào tường cũng được. Không cần phải thẳng lưng. Không cần phải giữ cho cột sống thẳng. Bạn đừng tựa đầu vào tường sẽ dễ buồn ngủ. Bạn ngồi xếp bằng. Không cần phải ngồi bán già hay kiết già. Ngồi sao cho thoải mái nhất, dễ chịu nhất. Thư giãn toàn bộ cơ thể. Thiền định là lúc bạn dành tất cả cho chính bản thân mình. Cơ thể tĩnh tại, tâm trí bình an. Hãy buông bỏ tất cả mọi thứ. Và bây giờ, hãy bắt đầu quan sát hơi thở của chính bạn. Đem toàn bộ sự chú ý của bạn về với hơi thở trên cánh mũi. Bạn không làm gì cả. Không cần phải hít sâu. Cũng không cần phải thở dài. Để cho hơi thở đi ra đi vào một cách tự nhiên. Điều duy nhất bạn phải làm là đem toàn bộ sự chú ý của mình về với hơi thở trên cánh mũi. Hơi thở tự nhiên, nhẹ nhàng, êm dịu. Và bạn hòa hợp cùng với giai điệu tuyệt vời này của hơi thở. Hơi thở đi ra, bạn đi ra. Hơi thở đi vào, bạn đi vào. Hơi thở ngắn, bạn biết. Hơi thở dài, bạn biết. Và hơi thở dừng lại, bạn tỉnh thức cùng hơi thở. Dõi theo giai điệu êm dịu này của hơi thở. Quan sát hơi thở. Hòa nhập cùng với giai điệu bình an của hơi thở. Tận hưởng hơi thở. Tận hưởng năng lượng của hơi thở. Nếu có bất kỳ suy nghĩ nào đến, hãy để nó tự nhiên đi, bằng cách quay trở về với hơi thở của chính bạn. Chỉ có hơi thở mà thôi. Chỉ có hơi thở mà thôi.
hơi thở, hơi thở, hơi thở. Bạn yêu quý, xin đừng mở mắt cho dù có bất kỳ điều gì xảy ra. Hãy tiếp tục quan sát hơi thở, tồn tại cùng hơi thở. Thiền định có nghĩa là làm cho tâm trí lắng xuống bằng cách theo dõi hơi thở của chính bạn. Nếu tâm trí có suy nghĩ vẩn vơ đâu đó, hãy ngay lập tức quay trở về với hơi thở tự nhiên và nhẹ nhàng của chính bạn. Hãy quên hết tất cả. Quên gia đình, quên xã hội, quên công việc, quên bạn bè, quên quá khứ, quên tương lai, quên hết tất cả mọi thứ xung quanh. Lúc này đây chỉ còn lại hơi thở tự nhiên và nhẹ nhàng của chính bạn trên cánh mũi. Chúng ta có âm nhạc thật hay, nhưng xin đừng quan tâm đến âm nhạc. Đừng quan tâm đến bất kỳ âm thanh nào xung quanh. Hãy tiếp tục đi theo hơi thở cho đến khi không còn bất kỳ suy nghĩ nào. Tận hưởng hơi thở, tận hưởng năng lượng của hơi thở. Hãy để cho hơi thở tẩy rửa tâm trí bạn, và hãy để cho năng lượng của hơi thở chữa lành cho cơ thể bạn. Đem toàn bộ sự chú ý của tâm trí về với hơi thở. Đó gọi là thiền định. Chỉ có hơi thở mà thôi. Chỉ có hơi thở mà thôi. Quan sát hơi thở, dõi theo hơi thở, tận hưởng hơi thở. Đừng đi theo suy nghĩ. Hãy dõi theo hơi thở. Chỉ có hơi thở mà thôi. Chỉ có hơi thở mà thôi.
Bạn yêu quý, hãy tiếp tục nhắm mắt và tỉnh thức cùng hơi thở. Thiền định là dừng toàn bộ mọi sự kết nối với bên ngoài để hoàn toàn đi vào bên trong. Không còn bất kỳ điều gì bên ngoài. Bạn hoàn toàn đi vào bên trong và kết nối với chính bản thân mình. Thiền định là con đường duy nhất giúp bạn nhận ra bản thân. Và hơi thở là con đường duy nhất đưa bạn vào thật sâu bên trong thiền định. Thiền định có nghĩa là không tụng niệm, không kinh chú, cũng không có bất kỳ hình ảnh của vị thầy cụ thể nào cả. Chỉ có hơi thở, chỉ có hơi thở của chính bạn mà thôi. Khi tâm trí dõi theo hơi thở, dần dần hơi thở sẽ ngắn và mịn lại. Tâm trí dần dần lắng xuống và không còn bất kỳ suy nghĩ nào. Bạn đón nhận nguồn năng lượng vũ trụ to lớn, giúp chữa lành tất cả mọi bệnh tật trên cơ thể và tâm trí, mang lại cho bạn sức khỏe, bình an và hạnh phúc. Dõi theo hơi thở, để cho hơi thở nhẹ nhàng và hòa nhịp cùng với hơi thở của chính bạn. Hãy là hơi thở. Bây giờ bạn là hơi thở, tự nhiên và nhẹ nhàng của chính bạn.
Bạn yêu quý, 5 phút cuối cùng, xin đừng mở mắt. Hãy là chính bạn. Hãy kết nối với chính bản thân bạn. Hãy chứng nghiệm và đón nhận tất cả những gì xảy ra với bạn. Tận hưởng thiền định. Tận hưởng chính bản thân bạn. Một phút cuối cùng, xin đừng mở mắt. Thiền định thật đơn giản và dễ dàng. Thiền định dành cho tất cả mọi người và cho toàn xã hội. Tất cả mọi người đều nên thiền định. Trẻ em trên 5 tuổi đã có thể bắt đầu thực hành thiền định. Hãy thực hành thiền định đều đặn mỗi ngày. Thiền định là món quà tuyệt vời nhất mà bạn có thể mang lại cho chính bản thân mình. Thiền định mang lại cho bạn chính bản thân bạn. Thiền định giúp bạn tìm lại kho báu của chính bản thân mình. Bạn là sức khỏe, bình an, sẻ chia, cảm thông, tràn đầy tình thương yêu và hạnh phúc. Bạn là chính bạn. 10 giây cuối cùng, xin đừng mở mắt. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Không, xin đừng mở mắt. Hãy từ từ rời hai bàn tay và chạm các ngón tay của bạn lên mắt trong vòng vài giây. Từ từ rời hai bàn tay ra khỏi mắt. Nhẹ nhàng mở mắt và hãy nhìn vào hai lòng bàn tay của bạn. Xin cảm ơn